À, chà chà, bạn bọ ngựa đến nhà tôi chơi à? Đến nhà anh đi chị nhí chơi à? Chạy nhanh quá nhỉ, chạy nhanh thế nhỉ. Bạn bọ ngựa là màu xanh xanh à, giống lá cây à, lộc vừng thế. Bạn này bạn có ăn lá cây lộc vừng nhà tôi không đấy? Mà sao thấy nhiều lá bị ngắt quanh thế này?